Xin chào, lại là Hà đây. Dưới ngọn đèn tròn rực rỡ ánh sáng này, hai người yêu nhau trong sáng mà không chịu đâm nhau trong tối. Họ quyết đâm nhau trong sáng. Nói đến đây, cả nhà mình chắc đã biết Hà đang nói về cái sự vụ gì rồi nhỉ. Nhưng phu nhân của người đàn ông kia thoải mái ngồi uống rượu coi như vụ mây mưa kia chả liên quan gì đến bà Sứt. Thủ lĩnh của băng nhóm này là Masagoro, người đàn ông với thanh kiếm dài, có một vợ, hai thiếp và hàng tá bồ nhưng lại vô cùng hiếm muộn. Ông cứ như con gà đạp hết con gà mái này đến con gà mái khác mà vẫn không thấy gà con đâu. Đến cả cái trứng để luộc ăn nó cũng không có. Là một đại ca ca có địa vị và quyền lực, người đàn ông trung niên này cũng có những nỗi niềm không biết tỏ cùng ai. Bán mạng làm việc cật lực trong suốt nhiều năm để có cái cơ ngơi này nhưng lại chẳng có ai kế thừa. Thật là chua xót. Masagoro muốn nhận một cậu bé về làm con nuôi. Trong tỉnh Kochi, nơi Masagoro cai trị, có một gia đình nọ. Vì nhà quá nghèo nên thường xuyên bị cúp điện. Cúp điện buồn quá không có gì chơi nên vợ chồng nhà kia lại quay ra chơi với nhau. Cứ mỗi lần cúp điện là lại có một đứa bé ra đời. Chẳng mấy chốc mà nhà lúc nhúc trẻ con. Họ không đủ sức chăm lo đầy đủ cho từng đấy con người, vì vậy, người cha muốn mang con mình tặng cho ông trùm Masagoro. Ông nghĩ rằng, làm như vậy, con của ông sẽ được chăm sóc tốt hơn, biết đâu đấy có thể thừa kế gia sản khổng lồ. Bản thân ông có thể dựa dẫm ông trùm để làm ăn khấm khá hơn. Khi ông trùm đến chọn con, những đứa trẻ sợ hãi khi nhìn thấy ông ta đứng ở cửa. Mỗi khi ông chạm vào, đứa trẻ nào cũng tỏ ra sợ hãi. Không ai dám nhìn vào mắt ông. Cậu bé được bố mẹ chọn để tặng cho Masagoro chỉ biết run rẩy nhìn về phía góc nhà. Duy chỉ có Machue, cô con gái lớn cực kỳ bình tĩnh. Cô bé xinh đẹp này can đảm nhìn ông. Chỉ những đứa bé thông minh mới có ánh mắt sáng trong đến vậy. Masagoro muốn nhận nuôi cả hai đứa trẻ, vì cho rằng Machue thật xinh đẹp và thông minh có thể trợ giúp cho ông sau này. Cha của cô bé Machue coi đây là một ân huệ lớn. Cả nhà chuẩn bị kỹ lưỡng để sáng hôm sau, họ gửi hai đứa trẻ đến nhà của Masagoro. Hai đứa con nít dù không muốn rời xa gia đình, buộc phải theo sự sắp đặt của người lớn. Thằng em ngồi bẹp xuống đất không muốn vào ngôi nhà mới. Đối với nó điều này thật đáng sợ. Người chị có vẻ bình tĩnh hơn. Khoảnh khắc hai đứa trẻ bước vào cổng của căn nhà, như bước vào một thế giới khác. Đập vào mắt bọn chúng là chiếc xe kéo màu đỏ to đùng của ông trùm. Nó được lũ người hầu làm sạch hàng ngày. Chiếc xe là niềm vinh quang của Masagoro. Nào là tượng quan công, đồng hồ Tây, áo giáp chiến binh truyền thống của Nhật Bản. Cả thanh kiếm sáng loáng mà ông ta mới tậu được này nữa. Quả là một thanh samurai sắc lẹm. Nhìn thanh kiếm hai chị em thấy lạnh lạnh sống lưng. Hôm nay là ngày vui của ông trùm, ông ta vừa có được thanh kiếm tốt lại vừa nhận xong con nuôi. Ông giới thiệu hai chị em với đám thuộc hạ của mình. Sau màn chào hỏi hoành tráng, hai chị em dường như bị quên lãng trong căn phòng nhếch nhác như nhà kho. Vợ của Masagoro có vẻ không thích những đứa con nuôi từ trên trời rơi xuống. Một cô gái là tình nhân của ông trùm được phái đến để chăm sóc cho hai đứa trẻ. Không cho chúng ăn gì mà chỉ cho ăn tát. Thật đáng sợ. Hai đứa con nít muốn về nhà. Nước mắt trào ra, nhưng hai đứa nhỏ phải cố kìm nén tiếng nấc trong cổ họng. Phải gọi Masagoro là phụ thân nghe rõ chưa? Machue dạy em trai là đàn ông phải mạnh mẽ lên. Không thể dễ dàng rơi nước mắt. Cậu bé gật đầu, im lặng. Nhưng đêm đó, cậu bé đã bỏ trốn mất dạng. Cha ruột của hai chị em nghe tin liền chạy tới dập đầu tạ tội với Masagoro. May mắn thay, ông trùm không nổi cơn thịnh nộ mà đã tha cho anh ta. Từ đây, xác định là cô bé con này phải sống một mình trong cái hang cọp đầy mấy con yêu nhện nhện của cha nuôi. Một ngôi nhà kỳ lạ. Cô bé ngỏ ý muốn được đi học nhưng cha nuôi từ chối. Ông chỉ muốn cô bé ngoan ngoãn và dễ bảo vì thế biết chữ phỏng có ích gì. Nhìn ánh mắt quyết tâm của Machue, ông rốt cuộc mềm lòng và cuối cùng cũng đồng ý cho cô bé đến trường. Chiều hôm đó, ông đưa cô bé cùng vợ đến một võ đài. Ở đó, hai chú chó đang chọi nhau trong tiếng reo hò của khán giả và những người cá cược. Cô bé không quen với cảnh này nên lấy hai tay che mắt lại. Buổi biểu diễn hôm đó, chú chó màu vàng vừa nhập cuộc đã bị đối thủ tấn công tới tấp. Masagoro cũng tranh thủ giáo huấn cho con gái về cuộc sống. Cuộc sống giống như một cuộc không chiến trong hàng rào, con phải có tinh thần chiến đấu không mệt mỏi, nhất quyết không được từ bỏ hay đầu hàng, cho dù cuộc sống của con có khó khăn thế nào đi nữa. Kết thúc trận đấu, con chó nhỏ mà Masagoro đặt cược đã nắm bắt cơ hội và giành chiến thắng. Một ông trùm khác vì thua cược mà rất tức giận. Ông ta thề sẽ trút giận lên chú chó nhỏ. Ông ta là một kẻ tiểu nhân vì thế ông không dám đối đầu với Masagoro. Nói là làm, nhưng không làm công khai. Ông ta lén lút tiễn chú chó bay màu trong đêm hôm đó. Người chủ của con chó đau lòng chạy đến tố cáo và cầu xin Masagoro trả thù cho ông ta. Tôi có thể làm trâu làm ngựa cho ông nếu ông trả thù cho con chó của nhà tôi. Nghe đến đây, Hà cười không ngậm được mồm. Tinh thần võ sĩ đạo dâng cao, băng đảng của Masagoro tập hợp lại theo gót chủ nhân đi tìm kẻ hại chó. Thật là một đám cuồng chó mà. Cả bọn kéo đến nhà của kẻ trộm chó. Nhưng hắn đã cao chạy xa bay, vợ của hắn ta muốn lấy thân đổi chó. Nhìn bên ngoài không thể quyết định được.
Masagoro yêu cầu cất hết áo quần để anh ta ra quyết định. Khi nhìn thấy trên lưng bà vợ có hình xăm một chú chó chứ không phải con rồng, con hổ hay con phượng hoàng gì, Masagoro tụt cảm xúc bỏ ra ngoài. Vừa xấu, vừa già lại con xăm hình con ỉn, thôi, tôi không đổi chắc gì nữa. Trên đường đi, ông nhìn thấy Xianji, thê thiếp của đối thủ. Nhìn cũng có vẻ trẻ trung ngọt nước, tiện tay bắt làm chiến lợi phẩm để tiện bề ăn nói với anh em. Ông trùm đâu hề hay biết rằng, ông bắt được mẹ còn được khuyến mãi thêm thằng con trong bụng cô nàng. Vậy là anh samurai của chúng ta chính thức tự đội cái mũ nồi xanh cho mình. Đêm đó, có hàng mới, Masagoro không thể ngủ được. Anh chơi trò bật tắt đèn cả đêm với người đẹp Xianri. Từ sau đêm đó, gia nương nhà Masagoro chính thức có thêm một người thiếp nữa. Hàng ngày, bà vợ già chỉ biết ngồi uống rượu sake nhìn chồng bên cạnh các người đẹp. Đàn ông có mới nối cũ, chỉ thích những cô gái trẻ đẹp. Phu nhân cam chịu cảnh làm bình bông cô đơn trong căn biệt thự xa hoa của chồng. Hàng đêm, các bà vợ ấp cúi đầu chờ Masagoro chọn lựa. Nhưng tuyệt nhiên, bà vợ chả bao giờ được chấm một chút gì. Vì vậy, sự cô đơn oán hận ngày càng leo thang. Cuộc sống trong đau khổ từng ngày khiến bà ta trở nên kỳ lạ. Người vợ không có gì để tranh giành tình cảm và sự ưu ái từ chồng mình. Giá như cô ấy có một người con thì tốt biết bao. Đằng này trứng nó cũng hư hết cả rồi còn đâu. Đêm, cô ấy uống rượu giải sầu và hát to để không phải nghe thấy tiếng thở của chồng mình đằng sau song cửa. Machue nhìn thấy nỗi đau và sự cô đơn của phu nhân. Dù sao đi nữa, bà ta cũng là người mẹ nuôi của mình. Vì bà, lần đầu tiên trong đời cô bé nói dối, cô giả vờ truyền lệnh của cha nuôi đến người vợ nhỏ cha mới mang về, người mà ông đang rất say mê. Cô nói rằng Masagoro chuyển gọi Xianji đến phòng, nơi ông đang ở cùng một người mẹ nhỏ khác. Machue hy vọng cha mình sẽ tức giận mà đuổi Xianji khỏi nhà. Tuy nhiên, Masagoro chỉ ngồi yên nhìn hai người phụ nữ tán nhau. Ông bảo họ hãy chiến đấu để giành chiến thắng, ai thắng người đó đúng. Nhìn cảnh cô bé nhỏ sưng hết cả mặt mũi, người mẹ nhỏ còn lại đã lao vào bảo vệ cho cô bé. Phu nhân lúc này đứng dưới lầu rừng rưng với trò hề đang diễn ra ở phía bên trên của căn nhà méo mó. Lúc này, Machue rất lo sợ cha mình sẽ trừng phạt cô vì tội nói dối. Ngay lúc đang căng thẳng nhất, ngày đầu tiên của cô bé đến, biết con gái này đã lớn khôn thành thiếu nữ, ông mỉm cười quên sạch tội của cô. Cô bé ngại ngùng chạy vào phòng mình, bỏ lại Xianji và chồng, mẹ nhỏ chạy theo Machue vì lo lắng cho cô bé. Hai bà mẹ này đã thật sự coi Machue như con gái của mình. Lúc này, Xianji báo với Masagoro rằng cô đã có thai. Quá vui mừng vì được làm cha sau bao năm hiếm muộn, Masagoro không hề nghi ngờ gì về nguồn gốc đứa con trong bụng cô vợ nhỏ. Mấy tháng sau, Hanako được sinh ra. Vị thế của mẹ nhỏ Xianji được tăng lên. Bà ra tay trả thù con gái nuôi của chồng. Bà bắt cô bé nghỉ học ở nhà chăm sóc cho Hanako. Mang em gái trên lưng, Machue cầu xin cha cho mình tiếp tục đi học. Machue quỳ trên mặt đất mắt đẫm lệ, Masagoro vẫn không đồng ý. Cuối cùng, nhờ có phu nhân giúp đỡ, cô bé lại được đến trường. Nhiều năm sau, Machue trở thành giáo viên tiểu học. Hanako là tiểu thư lá ngọc cành vàng được chăm sóc chu đáo dưới bàn tay của mẹ ruột Xianji. Một nhà máy nọ, để dẹp tan phong trào bãi công của công nhân, họ nhờ Masagoro ra tay, kéo người của mình đến nhà máy. Masagoro bị người lãnh đạo của phong trào, Tanabe, mắng mỏ thậm tệ, anh không phải anh hùng mà chỉ là tay sai của tư bản. Tức giận, Masagoro cho anh ta ăn hành ngập mặt. Dù bầm dập là thế, anh ta vẫn kiên trì không thay đổi lập trường của mình, để phục tinh thần của những người công nhân. Sau khi trở về nhà, ông trùm gọi Machue qua yêu cầu cô ấy viết một lá thư yêu cầu hỗ trợ phong trào lao động. Chưa kịp viết xong thư thì Masagoro nhận được thư của ông chủ lớn. Đại ca của ông ta không hài lòng vì Masagoro chưa giải quyết được cuộc đình công. Ông lo lắng chạy nhanh đến chỗ ông chủ dập đầu tạ tội. Lúc này, hai kẻ thù không đội trời chung đang ton hót bên cạnh ông ta. Anh là một con chó cắn chủ. Trở về trong thất vọng và tức giận, Masagoro điên tiết hất luôn chiếc xe đẩy của ông chủ lớn. Anh về nhà và quyết định cho con gái mà anh nghĩ là ruột của mình đính hôn cùng Tanabe. Masagoro cảm thấy rằng chỉ có một người đàn ông gan lì và có lập trường như Tanabe mới xứng đáng thừa kế cơ nghiệp của mình. Nghe tin Tanabe đã bị bắt bởi đồn cảnh sát và bị bỏ tù, Masagoro ra lệnh cho Machue đến thăm và chia buồn. Trớ trêu thay, anh ta lại đem lòng yêu cô gái. Sau khi ra tù, anh tìm đến nhà Masagoro và bày tỏ rằng anh ấy muốn lấy Machue làm vợ. Hanako tức giận bỏ chạy ra ngoài, cô hét lên, Machue đã cướp chồng của cô ấy. Cha nuôi nghi ngờ Machue và Tanabe lén lút qua lại sau lưng ông. Ông bắt con gái để kiểm tra 1.000 lượng vàng của ông coi có còn không. Ô dề, là lúc kiểm tra thì nó còn, nhưng mà mấy anh em trong bang đã nhanh chân nhìn ngó một chút hú móng của cô chủ. Masagoro tức giận nghĩ rằng Tanabe coi thường anh ấy. Để chứng minh sự trong sạch của mình, Tanabe đã đoạn tuyệt một ngón tay của mình. Trước khi bỏ đi, anh cũng khuyên Machue nên rời khỏi cái ổ kiến lửa này càng sớm càng tốt. Masagoro thô lỗ kéo Machue vào phòng.
Biết không thể chống trả lại, cô gái đập vỡ cái bình để tự vệ. Con chỉ yêu Tanabe mà thôi. Nghe đến đây, Masagoro đành chia tay với con gái nuôi của mình. Rốt cục thì Masagoro cũng tìm thấy một chàng rể mới cho Hanako. Lúc đang ăn mừng thì phu nhân ngã bệnh, một căn bệnh truyền nhiễm khiến mọi người đều muốn tránh xa. Họ gọi Machue về chăm sóc cho bà. Ngay cả người giao đồ ăn cũng chỉ đặt cơm ở cửa rồi lặng lẽ chuồn êm. Chỉ có Machue vẫn ở bên cô ấy. Phu nhân trang điểm nhẹ nhàng, vuốt ve hình xăm rồng trên đùi. Bà nhớ lại tình yêu mà mình từng có cùng chồng với đôi mắt đẫm lệ. Thời gian tàn nhẫn cướp đi thanh xuân của bà, còn các cô vợ nhỏ thì cướp đi hôn phu của cô ấy. Đã đến lúc bà tin rằng mình không còn gì cả. Bà ân hận vì đã từng đối xử tệ bạc với con gái nuôi Machue. Cuối cùng, phu nhân sau nhiều ngày bị giày vò cũng lạnh ngắt mà ra đi. 6 tháng sau, Machue cũng khỏi bệnh hiểm nghèo. Cô bán báo trên phố với Tanabe. Bọn họ đang sống cùng nhau. Tanabe cảm thấy mình là người vô dụng khi anh chưa thể truyền bá quan điểm của mình cho mọi người. Khi Machue có thai, cả hai quyết định về nhà gặp bố mẹ xin phép được kết hôn. Ở nhà, Hanako đang hỗn láo với cha mình vì ông không bảo vệ được cho vị hôn phu của cô ấy. Anh ta đã lên bàn thờ ngắm gà khỏa thân trong sự bất lực tìm kiếm lại hào quang đã mất của bang hội. Đế chế của Masagoro giờ sắp sụp đổ, công việc làm ăn khó khăn. Giữa lúc các anh chàng xã hội đen đang buồn bã vì sự ế ẩm thì Machue về. Mọi người vui mừng với sự trở lại của cô. Giá như cô ấy không bị ngã, đứa con trong bụng không ra đi thì niềm vui đã vẹn tròn. Masagoro hòa giải cùng con gái và hy vọng vợ chồng Machue sẽ ở lại và kế thừa công việc kinh doanh của gia đình. Thấy chị gái quay về, Hanako bỏ ra ngoài. Tanabe thấy lạ liền đi theo. Ngờ đâu, ngoài phố Hanako đã biến mất như thể bị bắt đi bởi kẻ thù của Masagoro. Tanabe không may mất mạng vì lỡ dại chạy vào ứng cứu. Con là người mà ta tự hào nhất, con gái của ta. Ông trao cho Machue thanh kiếm báu của mình. Ông trùng đau lòng cùng với đàn em của mình đến xào huyệt của kẻ thù. Một cuộc chiến nảy lửa diễn ra, khi Masagoro sắp xử được kẻ thù thì chính con gái ông Hanako đã lấy thân che chắn cho hắn. Ông đau đớn vì hành động phản bội ngu ngốc của con gái và buông kiếm để tra tay vào còng của cảnh sát. Kết thúc cuộc đời mình ở trong tù. Kết phim Machue đứng bên cây cầu xé nát lá thư của Hanako, bên trong viết những dòng chữ nghịch ngoạc: cha ơi, cứu con. Thì ra cô ấy đã phải trả giá cho những lỗi lầm của mình. Sau thời gian mặn mà, người đàn ông đó đã bỏ rơi cô ta trong một cái lầu màu xanh. Hình ảnh người cha nuôi và con gái thoạt nhìn thì đối lập như đen và trắng. Masagoro đại diện cho tinh thần võ sĩ đạo truyền thống của Nhật Bản. Machue như một bông sen gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn. Nhưng sâu bên trong họ đều là những con người mạnh mẽ, cao quý. Đó là lý do thực sự cho sự hòa giải giữa hai cha con. Chúc cả nhà xem phim vui vẻ. Hà không bình luận thêm gì ở đây nữa. Các bạn hãy xem phim và tự cảm nhận về bộ phim này nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.